Trên hành tinh này, sự sống đã nảy nở theo nhiều cách kỳ lạ. Từ những cánh rừng nguyên sinh đến đáy đại dương sâu thăm thẳm. Từ những khe nứt núi lửa bỏng cháy đến những vùng băng giá xa xăm. Ở đâu có điều kiện, ở đó có sự sống. Nhưng làm sao mà sự sống được sinh ra? Có loài được sinh ra từ trứng như gà, gián hay khủng long. Không cần nhìn thấy mẹ, không cần bú mớm. Chúng nở ra từ một quả trứng được ấp đúng nhiệt độ và theo bản năng, chúng bắt đầu hành trình của sự sống. Đó gọi là noãn sinh, sinh ra từ trứng. Có loài được hình thành bên trong cơ thể mẹ, như loài người, hổ, voi, cá heo. Chúng lớn lên từ bên trong tử cung, được nuôi dưỡng bằng máu thịt của mẹ thông qua dây rốn, đến khi đủ ngày, đủ tháng, đủ năm thì chào đời. Đó là thai sinh, hình thức sinh quen thuộc nhất đối với con người. Nhưng có những sinh vật lại xuất hiện từ chỗ ẩm thấp, từ xác chết hay lớp bùn lầy mục nát như giỏi, vi khuẩn, tạo nhớt. Không cần trứng, không cần tử cung, chúng sinh ra khi môi trường đủ điều kiện phân hủy. Đó là thấp sinh, sinh ra từ nơi ẩm thấp, dơ bẩn. Và rồi, có một điều kỳ lạ hơn nữa là có những sinh linh xuất hiện ngay lập tức, không cần thai nghén, không có mẹ cha, không trải qua thời thơ ấu, mà hiện khởi tức thì, với đầy đủ thân thể và năng lực. Đó là hóa sinh như chư thiên cõi trời, ngạ quỷ dưới địa ngục, hoặc chúng sinh ở những cõi giới khác. Đức Phật dạy rằng chúng sinh có 4 loài: noãn sinh, thai sinh, thấp sinh và hóa sinh. Dù hình thức có khác nhau, nhưng tất cả đều chung một quy luật: sinh ra bởi nghiệp và chết bởi do nghiệp. Sinh diệt, diệt sinh, trôi lăn miên viễn trong vòng xoáy của sinh tử luân hồi, đến nỗi Phật nói, sữa mẹ mà chúng ta đã bú trong vô thủy luân hồi còn nhiều hơn nước trong 4 biển đại dương. Nhưng một câu hỏi lớn được đặt ra là liệu có tồn tại hình thức sinh thứ 5, vượt ra khỏi luân hồi, không đến từ cha mẹ, không do dục vọng, không bởi nghiệp lực, và không còn bị chi phối bởi sinh già, bệnh chết, một sự tái sinh giữa đời này khi mà tâm hồn đã hoàn toàn biến đổi. Một sự tái sinh không đi kèm tiếng khóc oe oe, mà là sự thức tỉnh từ tận sâu trong cõi lòng mình. Lành thay, câu trả lời là có. Đó chính là thánh sinh. Hình thức sinh thứ 5 này chưa từng được nhân loại biết đến, nhưng hãy nhìn vào kẻ tàn độc khét tiếng Angulimala, tên thật là Ahimsaka, có nghĩa người vô hại, nhưng vì bị lừa, bị hận, bị điên, hắn đã biến chất trở thành một sát nhân máu lạnh. Hắn giết gần cả 1000 người, mỗi lần giết xong, hắn cắt ngón tay của nạn nhân sâu lại thành chuỗi, làm một vòng hoa đeo quanh cổ. Dân chúng run sợ, cả nước căm phẫn, nhà vua ra lệnh bắt và giết hắn. Angulimala biểu tượng của tội lỗi tột cùng. Rồi một ngày, hắn gặp Đức Phật. Một sa môn điềm tĩnh bước vào rừng, không vũ khí, không hộ vệ, chỉ có lòng từ bi và đại dũng. Khi thấy Phật, Angulimala hét lên và rượt theo. Hắn lao đi với tốc độ của một con thú hoang. Nhưng lạ thay, càng rượt hắn càng không đuổi kịp. Hắn gào thét to hơn, sa môn dừng lại. Phật quay đầu, cười nhẹ, ta đã dừng từ lâu, chỉ có ngươi là chưa chịu dừng lại. Ngay khoảnh khắc ấy, Angulimala đứng sững lại. Không phải vì mệt mà vì tâm của hắn như bị vỡ ra. Dao buông, nghiệp dừng, ánh sáng lóe lên. Hắn quỳ xuống, xin xuất gia theo Phật. Khi ấy, Đức Phật đã nói rằng, này Angulimala, nay ngươi đã trở thành một bậc thánh sinh giữa loài người. Không cần chờ đến sau khi chết, không phải đợi tái sinh lên cõi trời. Ngay phút giây tâm thức được chuyển hóa hoàn toàn, ấy là lúc được sinh ra từ Pháp. Đây là hình thức sinh thứ 5, chưa từng được kinh điển phân loại. Vậy thánh sinh là gì? Theo nghĩa từ nguyên là được tái sinh vào dòng thánh, nói cách khác là sự sinh ra không do huyết nhục, không bởi dục vọng, không bởi nghiệp lực, mà là do trí tuệ bừng nở, tâm từ buông xuống và bản ngã tan ra. Không sinh bằng thể xác, mà sinh bằng tâm thức giác ngộ. Không từ bụng mẹ,
mà là từ ánh sáng của Như Lai. 4 loài sinh kia là quy luật của sự sống tự nhiên, còn thánh sinh là quy luật giải thoát của tâm thức, và điều đẹp nhất là không ai bị loại trừ. Dù quá khứ bạn từng ra sao, dù bạn đã từng lạc lối, giết người, phá giới, buông lung hay sa đọa, chỉ cần tâm bạn biết dừng lại, bừng tỉnh và chuyển hóa, thì ngay khoảnh khắc đó bạn được tái sinh một lần nữa, không còn là đứa con phàm phu của cha mẹ, mà trở thành đứa con cao thượng của chánh pháp. Kết luận: 4 loài noãn sinh, thai sinh, thấp sinh, hóa sinh là cách vũ trụ vận hành tạo ra sự sống theo tự nhiên. Còn thánh sinh là cách mà pháp vận hành sản sinh ra bậc thánh, không còn trong giới hạn luân hồi, vượt ra ngoài lằn ranh sinh tử. Nó không phải đến từ bên ngoài, mà trỗi dậy từ nơi sâu thẳm nhất bên trong tâm của bạn. Ngay khi bạn biết buông cái tôi xuống, ấy là lúc bạn được thánh sinh. Có người từng máu đầy tay, chỉ một câu Phật buông ngay đoạn trường, không sinh lại giữa vô thường, mà sinh từ pháp, đoạn đường hóa không. Một đời làm ác long đong, thánh sinh, đời mới cõi lòng như nhiên. Vượt qua biển khổ, chư thiên, vì tu hạnh thánh an yên niết bàn.